Xin chào các bạn. Năm 2020, Ấn Độ là nền kinh tế lớn thứ 5 trên thế giới, ngang bằng với Vương quốc Anh. Tuy nhiên, mức sống của người dân của quốc gia này vẫn thấp hơn nhiều so với Việt Nam. Tại sao lại như vậy? Nguyên nhân nào khiến nền kinh tế Việt Nam phát triển hơn Ấn Độ? Hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu trong video này nhé! Trước tiên, chúng ta hãy xem các chỉ số kinh tế của hai quốc gia, dữ liệu được cập nhật tới thời điểm hiện tại của Quỹ tiền tệ quốc tế. Năm 2020, Ấn Độ có dân số là 1 tỷ 378 triệu 595 nghìn người với GDP lên tới 2.710 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, GDP bình quân đầu người của quốc gia này chỉ đạt 1.966 đô la Mỹ. Trong khi đó, Việt Nam chỉ có 97 triệu 406 nghìn người và GDP đạt gần 340 tỷ 820 triệu đô la Mỹ, nhưng GDP bình quân đầu người gần gấp đôi Ấn Độ ở mức 3.499 đô la Mỹ. Nếu xét theo sức mua tương đương thì Ấn Độ là nền kinh tế lớn thứ 3 thế giới với GDP lên tới 8.910 tỷ đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người là 6.463 đô la Mỹ. Còn Việt Nam là nền kinh tế thứ 25 với GDP là 1.060 tỷ đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người là 10.882 đô la Mỹ. Từ cuối những năm 90 của thế kỷ 20, Việt Nam và Ấn Độ đều có tốc độ tăng trưởng kinh tế khá cao. Sự tăng trưởng này là kết quả cho những cải cách của chính phủ đối với nền kinh tế quốc gia. Đối với Việt Nam, đó là chính sách chuyển đổi từ nền kinh tế kế hoạch hóa tập trung sang vận hành theo cơ chế thị trường từ năm 1986. Và ngày nay, lĩnh vực công nghiệp và dịch vụ là ngành đóng góp lớn nhất cho nền kinh tế, đặc biệt là sản xuất các mặt hàng công nghệ cao như máy móc, thiết bị điện tử và linh kiện. Đối với Ấn Độ, đó là việc áp dụng chính sách tự do hóa kinh tế vào năm 1991. Nền kinh tế thị trường ở Ấn Độ chủ yếu nhờ vào khu vực dịch vụ, đặc biệt là ngân hàng, bảo hiểm và công nghệ thông tin. Còn về xuất khẩu, năm 2001, xuất khẩu của Việt Nam chỉ đạt 15 tỷ đô la Mỹ, trong khi tại thời điểm đó, xuất khẩu của Ấn Độ là 43,9 tỷ đô la Mỹ. Tới năm 2020, xuất khẩu của Ấn Độ chỉ tăng 6,3 lần lên mức 275 tỷ đô la Mỹ. Nhưng trong cùng khoảng thời gian trên, xuất khẩu của Việt Nam đã tăng lên 18,8 lần, từ 15 lên 281,5 tỷ đô la Mỹ, vượt qua cả Ấn Độ. Cũng trong năm 2020, Việt Nam xuất siêu 19,1 tỷ đô la Mỹ, cải thiện đáng kể so với nhập siêu 1 tỷ đô la Mỹ trong năm 2001. Còn Ấn Độ, quốc gia này tăng thâm hụt thương mại từ 6,8 tỷ lên 92 tỷ đô la Mỹ trong cùng kỳ. Những chỉ số trên cho thấy trung bình mỗi người dân Việt Nam đã tạo ra giá trị hàng hóa và thu nhập cao hơn người dân Ấn Độ. Phần lớn là do chúng ta xuất khẩu nhiều hơn. Tuy nhiên, việc gia tăng xuất khẩu này là do nhiều công ty nước ngoài đã đầu tư và thành lập các nhà máy sản xuất của họ tại Việt Nam trong 2 thập kỷ qua. Đây cũng là nguồn lực chính thúc đẩy nền kinh tế của một quốc gia đang phát triển. Vậy Việt Nam có lợi thế gì so với Ấn Độ để thúc đẩy nguồn vốn FDI? Việt Nam đã phát triển thành một địa điểm hấp dẫn cho các nhà đầu tư nước ngoài bởi chúng ta đang cung cấp cho họ một lực lượng lao động giá rẻ và có trình độ tay nghề cao. Ngoài ra, môi trường làm việc thân thiện, dễ dàng thành lập doanh nghiệp cũng như giảm thuế cho các doanh nghiệp nước ngoài cũng đã làm tăng thêm hiệu quả đầu tư. Còn tại Ấn Độ, theo một khảo sát, có tới 51% công ty cho rằng các rào cản pháp lý và quy định là trở ngại để một doanh nghiệp nước ngoài đầu tư. Trong đó, các tác nhân chính bao gồm các vấn đề về quy trình thuế hàng hóa và dịch vụ GST, thiếu sự phù hợp với các tiêu chuẩn quốc tế, thiếu sự liên kết là những vấn đề pháp lý chính đã cản trở các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư. Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA được ký kết giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu năm 2019 đã mang lại cho chúng ta một lợi thế vượt trội so với Ấn Độ. Vì thỏa thuận này cho phép các nhà sản xuất châu Âu có thể đầu tư vào Việt Nam và xuất khẩu qua các quốc gia châu Á khác ở khu vực Thái Bình Dương, đặc biệt là xuất khẩu ngược lại EU với mức thuế 0%. Thỏa thuận này có thể khiến các nhà xuất khẩu ở Ấn Độ mất thị phần trên thị trường EU. Việt Nam cũng có một lợi thế là thành viên của ASEAN với các thỏa thuận tự do thương mại và đầu tư toàn diện trong khu vực. Một vấn đề khác chính là vị trí địa lý. Mặc dù đường bờ biển của Ấn Độ gần như gấp đôi Việt Nam, nhưng nó không được sử dụng hết tiềm năng. Như các bạn đã biết,
Trung Quốc là công xưởng của thế giới và Việt Nam có lợi thế là tiếp giáp với Trung Quốc bằng cả đường biển và đường bộ. Cho nên thời gian vận chuyển hàng hóa qua lại giữa Việt Nam và Trung Quốc chỉ mất 1 đến 2 ngày. Thậm chí, khoảng cách giữa Việt Nam và Hoa Kỳ, nền kinh tế lớn nhất thế giới, chỉ là hơn 12.000 km. Trong khi Ấn Độ, dù có đường biên giới đất liền tiếp giáp với Trung Quốc, nhưng khu vực này đang xảy ra tranh chấp. Hơn nữa, việc vận chuyển bằng đường bộ tốn rất nhiều chi phí, kèm số lượng hàng hóa vận chuyển không nhiều, và phần lớn nền kinh tế của Trung Quốc tập trung tại phía đông, cách trung tâm Ấn Độ tận 4.000 km. Còn đường biển thì thời gian vận chuyển tới Trung Quốc là 16 đến 35 ngày, trong khi quãng đường vận chuyển tới Hoa Kỳ cũng lên tới hơn 15.000 km. Còn một vấn đề đặc biệt nữa là Việt Nam là một trong số những quốc gia kiểm soát đại dịch tốt nhất. Đến thời điểm hiện tại là ngày 10 tháng 6 năm 2021, số ca nhiễm ở Việt Nam chỉ là 9.784 người với 55 người tử vong. Trong khi con số này ở Ấn Độ lần lượt là 29.200.000 người và 356.000 người, chỉ sau Hoa Kỳ. Nhờ vậy mà trong năm 2020, tốc độ tăng trưởng kinh tế của Việt Nam theo Tổng cục Thống kê là 2,91%, trong khi Ấn Độ là âm 8%. Với tất cả những lợi thế này khiến cho các nhà đầu tư ưu tiên chọn Việt Nam hơn là Ấn Độ. Điển hình là thông qua việc thu hút vốn đầu tư nước ngoài FDI năm 2019. Với thị trường gần 1,4 tỷ dân, nhưng Ấn Độ chỉ thu hút được 51 tỷ đô la Mỹ đầu tư nước ngoài. Trong khi tại Việt Nam, ở thời điểm nói trên là 38 tỷ đô la Mỹ cho một đất nước chưa tới 100 triệu dân. Đây chính là thành phần kinh tế quan trọng nhất để thúc đẩy nền kinh tế của một quốc gia đang phát triển như 5 phút thôi có nhắc đến ở trên. Vậy tại sao nó lại quan trọng tới vậy? Vì nó có thể khỏa lấp việc thiếu hụt về vốn đầu tư để phát triển kinh tế xã hội. Nó cũng góp phần quan trọng trong việc hiện đại hóa công nghệ của nền kinh tế. Chúng ta có thể tiếp thu kinh nghiệm quản lý tiên tiến để phát triển kinh tế nhanh hơn, hiệu quả hơn, tạo thêm nhiều việc làm cho người lao động, hình thành đội ngũ lao động có tay nghề cao và tinh thần lao động sáng tạo, có kỷ cương, kỷ luật, gia tăng năng suất lao động, tăng thu nhập cho người lao động, góp phần giải quyết đói nghèo, nâng cao đời sống người dân, góp phần gia tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước, thúc đẩy phát triển đội ngũ doanh nghiệp trong nước, mở rộng giao thương quốc tế, phát triển thị trường và tham gia vào các chuỗi giá trị toàn cầu. Cuối cùng, chúng ta cũng không thể phủ nhận rằng Ấn Độ có một thị trường khổng lồ với gần 1,4 tỷ dân. Ấn Độ có thể thu hút đầu tư từ nước ngoài bằng cách giảm thuế doanh nghiệp và thực hiện các chính sách cải cách để hỗ trợ doanh nghiệp nước ngoài. Còn quan điểm của bạn về vấn đề này là gì? Hãy cho 5 phút thôi biết trong phần bình luận bên dưới nhé! Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh nếu thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn tại những video tiếp theo.